Mời Nguyễn Thảo lên sân khấu nha chị em hát bài Xuân Sao Không Về. Có cơ hội lắm là Mỹ Châu ơi, mình ít khi nào mà lên. Có cơ hội lắm. Xuân xa cánh quê nhà, mỗi lần xuân đến nhớ thêm buồn vì mẹ đang xót xa mong chờ. Nhớ dòng sông ngày nào anh bóng đèn dốc lắc leo, nhìn mẹ yêu thức trắng năm canh bên bếp hồng nấu bánh tét tình lý do kết thúc con ơi từ lúc ra đi con không hẹn ngày trở lại ở phương xa con có mơ về quê cũ dưới mái nhà xưa sao nhờ em hát cho chịu biết biết đi
Ngày tháng trôi mau Tết đến rồi đi dội già bỏ lại sau lưng bao thương nhớ đông đầy. Từng cánh hoa rơi thêm chiều nắng mỗi hoài. Cơn gió từ đâu thổi về lạnh buốt. Lạnh của đông tàn hay lạnh ở lòng ta. Xin mẹ hãy thấu hiểu và bớt sầu nhớ xót xa. Cuộc sống tha hương không còn nhiều trắc trở. Con biết mẹ ngày đêm thương nhớ thì con cũng nhớ thương suốt mấy năm dài. Sẽ lỗi hẹn với mẹ yêu nên đành giữ canh kinh cho đến ngày cất bước. Lần sau em báo sân về gia đình đoàn tụ đón giao thừa mừng xuân. Cảm ơn cả nhà vô đất vũ cho hai chị em. Rồi để em đến bài của chị Viễn viết xong rồi tới Quỳnh Lan nè.